Bậc gọi mình đây dọc bên Á dù bên dọc từng là nhiều nào. Mình chia lại rồi bao giờ nó bằng thẳng. Có cam nó bay lò. Có nó bằng thẳng mà bằng kia rồi. Mình có tam cái này là đặt cái gì này này. Mình chia cho nó thành một để nhau mình. Mình tên nè. Lại lồng sơ xa đấy. Giờ tất cả cặp sọt rồi. Xong cái trò đi ạ. Họ lên tu bên nó bán cây đó xe. Con đi này là nó bây giờ mới kiểu đó.
luôn lấy đó ăn lẩu
คือโดนล่างนี่ของว่าได้ดูไปเมนดาวแนวร้ายสกายดีเกย์การไปแบบสมัยแนวนี้บางคนมันสกายสกเมนอาอยู่เป็นสักถึงวันนะอยู่นะตามเจตินะตัวนี้การต้นชราเราเอาใหญ่Chitnya lo. Ada lagi yang diterapkan. Ada sama itu.
gây lý